Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Sau khi Thanh Mai Trúc Mã phá sản, đem tôi gán nợ cho thái tử ra giới tài phiệt. Sau đó gặp lại trong buổi tiệc rượu. Anh ấy nói tôi lạnh lùng kiêu ngạo, nhờ thái tử gia bao dung hơn chút. Thái tử gia nghe xong liền cười lạnh một tiếng bao dung. Tôi chưa mở miệng, hắn không dám nói thêm lời nào. Mọi người thi nhau khen thủ đoạn dạy dỗ của thái tử gia. Giây tiếp theo tôi đẩy cửa bước vào. Tôi vừa ngồi xuống hắn đã lau bàn. Tôi liếm môi hắn. Tôi nhíu mày, hắn lập tức khoác áo. Quả nhiên mọi người chẳng cần nói gì nữa. Thái tử gia kiêu ngạo phủ tay qua khuôn mặt đen xì. Phế vật không có bản lĩnh thì nói thẳng. Tôi không ngờ lại gặp lại Trì Sinh trong phòng thu. 3 năm trôi qua, anh ta đã trở thành báu vật trong giới thương nhân, hoàn toàn không còn dáng vẻ sa sút năm đó. Phỏng vấn kết thúc, anh ta chặn tôi lại. Giọng khàn khàn khẽ nói đã lâu không gặp. Bàn tay buông thõng bên chân vô thức siết lại. Khàn giọng hỏi hắn đối xử với em có tốt không. Tay tôi đang sắp xếp kịch bản khựng lại không trả lời. Thấy tôi không muốn nhắc đến, Trì Sinh vội vã đổi đề tài. Trì Sinh còn chưa kịp chúc mừng em trở thành MC nổi tiếng. Ánh mắt anh ta dừng lại trên người tôi, mang theo vài phần lưu luyến. Tương lai chúng ta từng mơ ước khi còn trẻ, chính là hôm nay như thế này. Tôi ngẩng đầu. Ánh mắt hơi lạnh khiến Trì Sinh lập tức ngậm miệng. Ngay khi anh ta đang hối hận muốn nói gì đó, trợ lý vội vàng chạy đến trước mặt tôi. Chị Diệp Nghi, chị chuẩn bị xong chưa? Tổng giám đốc Giang tới đón chị rồi. Tôi nhìn nét mặt anh ta có vẻ không vui. Tôi sững người một chút, lập tức buông đồ trong tay em về ngay đây. Chưa đi được 2 bước, Trì Sinh vô thức kéo tay tôi lại. Trì Sinh, nếu em sống không tốt, anh có thể nghĩ cách đưa em về. Lời anh ta chưa dứt đã bị tôi ngắt ngang. Rồi lại như năm đó một lần nữa bán đứng em sao? Tôi ngẩng mắt nhìn Trì Sinh, trong mắt đầy vẻ giễu cợt. Năm đó chính anh đích thân giao em cho hắn ta. Không phải sao? Tôi và Trì Sinh là thanh mai trúc mã, là đôi tình nhân ai cũng ghen tị trong trường. Mọi thứ thay đổi khi Trì Sinh khởi nghiệp năm 3 đại học thất bại. Năm đó anh ta cần một khoản tiền lớn. Trở ngại là chúng tôi chỉ là gia đình trung lưu, bán sạch cũng không đủ trả nợ. Đúng lúc ấy, thái tử gia giới tài phiệt Giang Triều đang tuyển một vị trí, chi 50 triệu thuê người du ngủ, yêu cầu cùng tuổi cùng trường, từng nhiều lần đoạt giải thi diễn thuyết thời tiểu học trung học, hiện là thành viên câu lạc bộ phát thanh, thậm chí còn ghi rõ chiều cao cân nặng kiểu tóc. Chi tiết đến mức gần giống như yêu cầu hắn ta là muốn ghi luôn tên tôi vào luôn vậy. Diễn đàn nổ tung. Có người tiết lộ thái tử gia thực sự mắc chứng mất ngủ, nhưng mất ngủ không đi gặp bác sĩ. Tuyển người du ngủ là chuyện gì? Vì thế nhiều người cho rằng đây là chiêu theo đuổi tôi của thái tử gia. Khi tôi định tìm Giang Triều nói rõ mọi chuyện, Trì Sinh cản tôi lại. Anh ta nói, Trì Sinh, từ nhỏ đến lớn anh chưa từng cầu xin em điều gì. Lần này chỉ có em mới giúp được anh. Ngoài xe em đang nghĩ gì vậy? Giang Triều siết eo tôi, một tay bế tôi vào trong xe. Người ở đài của các em chết sạch rồi à? Giang Triều nắm tay tôi đang lạnh, gương mặt đen đến mức có thể nhỏ ra mực. Buổi phỏng vấn nhỏ như vậy mà em cũng dám bỏ anh, để hứng gió lạnh chạy tới đây. Chẳng lẽ là vì muốn gặp lại người anh thanh mai trúc mã lâu ngày không gặp kia sao? Tôi định mở miệng giải thích, thìa đã đưa đến miệng tôi. Giang Triều mặt hàm hàm bưng bình giữ nhiệt, uống hết canh lê rồi mới được nói chuyện. Đến khi tôi được phép lên tiếng, xe đã dừng trước nơi ở. Giang Triều không nói lời nào kéo tôi lên bàn ăn, ép tôi ăn thêm nửa bát cơm. Nuôi 3 năm rồi còn gầy đi 1 cân. Không biết còn tưởng anh ngược đãi em. Vừa nói anh lại không biết từ đâu lấy ra một quyển sách. Tối nay anh muốn nghe cái này. Chính là cuốn truyện cổ tích Con gái biển cả. Khi tôi ra tù 3 năm trước, Vú Nuôi đã đọc. Tính khí thái tử gia rất tệ, nóng nảy thất thường, ai ai cũng biết. Kể từ đêm tôi vào biệt thự của hắn, ai cũng cá cược tôi sẽ bị hành hạ đến mình đầy thương tích. Nhưng mọi chuyện lại không như họ nghĩ. Khoảnh khắc tôi bước vào cửa, một cuốn truyện cổ tích bị ném trước mặt tôi. Giang Triều ngồi trên sofa, nửa nhắm mắt vẫy tay với tôi. Đứng ngẩn ra làm gì? Anh muốn nghe cô bé lọ lem không? Bạch Tuyết. Hắn nhận ra mình lỡ lời, không kiên nhẫn ra lệnh. Nghe cái cô bị cha nam lừa rồi hóa thành bọt biển ấy đi. Tôi nhặt sách lên, cúi đầu ngồi khoanh chân trước sofa. Con gái biển cả không dài. Giang Triều nghe mà không yên chút nào. Suốt quá trình nhăn nhó cau mày. Đợi đến khi chuyện kết thúc, hắn mới nhấc mí mắt nhìn tôi lạnh lẽo. Cảm ngộ gì không? Tôi gập sách lại, bất ngờ tiến sát lại gần, hai tay che đôi mắt đỏ ngầu của Giang Triều. Thiếu gia nhỏ à, anh cần đi ngủ rồi. Từ hôm đó,
Tôi chưa từng thấy lại cuốn truyện cổ tích ấy. Giang Triều dường như cũng nhớ đến chuyện xưa chưa từng trả lời. Bài cảm ngộ vẫn chưa viết đâu nhé. Không phải gấp đôi mà là gấp 3. Tôi muốn bài cảm nhận 3.000 chữ. Tôi im lặng một lúc. Quyết đoán mở miệng giải thích với ai đó đang ghen. Em tới nơi rồi mới biết người phỏng vấn là Trì Sinh. Em không ôn tình cũ. Không mê muội yêu đương. Nhìn thấy Giang Triều không lay chuyển. Tôi bất đắc dĩ giơ tay lên. Em thề sẽ không gặp lại anh ta nữa. Khó khăn lắm mới dỗ được người ta nguôi giận. Lời thề cũng đã phát ra. Không ngờ lại gặp Trì Sinh lần nữa. Chỉ là lần này. Là ở bàn rượu mà Phó Giang Triều cũng có mặt. Tôi không thích không khí trong phòng riêng. Ra ngoài hít thở chút không khí. Khi quay lại, phòng bên cạnh có người dẫn khách vào chào hỏi. Tính khí thái tử gia nổi tiếng là nóng này. Tự mình uống 3 ly. Chỉ mong để lại chút ấn tượng. Đến lượt Trì Sinh. Anh ta đột nhiên nổi hứng. Chắp tay với người đàn ông đang cúi đầu chơi điện thoại. Từ nhỏ chưa từng chịu ấm ức gì. Tính cách tất nhiên có phần lạnh lùng kiêu ngạo. Nếu có chỗ nào thất lễ, mong thái tử gia bao dung nhiều hơn. Giang Triều nghe xong liền đặt điện thoại xuống. Người tựa ra sau. Lơ đãng liếc mắt. Bao dung Trì Sinh. Hắn lặp lại lần 2. Rồi cười như khóc. Tôi không mở miệng. Anh ta không dám nói thêm lời nào. Cậu muốn tôi bao dung cái gì? Sắc mặt Trì Sinh lập tức cứng lại. Mọi người im lặng như ve mùa đông cúi đầu. Vẻ mặt ai nấy đều khó xử. Ly rượu người tiếp theo định đưa lên chúc mừng. Dừng lại giữa không trung. Kẻ vô duyên lau mồ hôi chán. Cười gượng khen ngợi thủ đoạn của thái tử gia thật lợi hại. Bội phục bội phục. Những người khác cũng phản ứng lại. Giơ ngón cái lên chen đến khen ngợi. Lạnh lùng kiêu ngạo thì đã sao? Gặp tổng giám đốc Giang. Cũng cam tâm tình nguyện quỳ dưới tủ vest thôi. Giang Triều nhíu mày. Không đợi hắn lên tiếng. Tôi đẩy cửa bước vào. Chưa đi đến bên Giang Triều. Hắn đã đá văng kẻ đứng gần đó ra hiệu. Nhặt lấy chiếc áo vest đắt tiền để bên cạnh. Lau ghế một lượt. Vẫn chưa hài lòng. Hắn lật mặt trong của áo ra. Lộ lớp lót mềm mại phủ lên ghế. Tôi không đổi sắc mặt mà ngồi xuống. Liếm đôi môi khô. Chưa kịp mở miệng. Một ly trà nóng đã đưa đến bên môi tôi. Mọi người nhìn nhau. Những người vừa nịnh hót. Chỉ muốn nuốt lại những lời đã nói. Ánh mắt Giang Triều quét qua mọi người. Cuối cùng dừng lại trên khuôn mặt đen xì của Trì Sinh. Hắn nhếch miệng cười độc ác vô cùng. Phế vật không có bản lĩnh thì nói thẳng. Chọc tức xong còn bảo người kê thêm ghế cho Trì Sinh. Ngồi đúng ngay đối diện chúng tôi. Giang Triều ở nhà đã thích giám sát tôi ăn cơm. Lúc này càng phục vụ không thiếu sót. Bóc tôm gỡ xương cá. Chỉ cần tôi liếc mắt nhìn món nào, ngay lập tức sẽ có mặt trong bát tôi. Tôi ăn đến nhíu mày. Hắn liền tự nhiên gắp đi món tôi không thích. Bữa ăn này tôi không nói được lời nào. Giang Triều chơi chán rồi tâm trạng tốt lên. Ngoài 3 dự án không biết điều, những dự án khác có thể đặt lên bàn tôi. Mọi người vui mừng. Thi nhau nhét phương án vào tay trợ lý âm thầm đứng bên. Vừa nhét vừa nói lời chúc trăm năm hạnh phúc đầu bạc răng long. Họ cũng tinh ý nhận ra Giang Triều không muốn xã giao. Nói xong đặt xong liền tìm cớ rời đi. Phòng riêng lập tức yên ắng trở lại. Nhưng vẫn còn một người không biết điều chưa chịu đi. Trì Sinh bước đến trước mặt tôi. Đẩy gọng kính. Nụ cười dịu dàng. Trì Sinh, Diệp Nghi vừa nhắn cho tôi. Nói đã nấu canh giải rượu cho tôi rồi. Trong khi Giang Triều mặt như muốn bóp nát ly thủy tinh. Anh ta còn nói. Định tối nay sẽ định luôn chuyện hôn sự của chúng ta. Tim tôi chợt hụt một nhịp. Ngẩng đầu nhìn về phía Giang Triều. Hắn vẫn là nụ cười rạng rỡ đó. Nhưng khiến người ta lạnh sống lưng. Giang Triều anh nghe em giải thích. Thanh Mai Trúc Mã còn có hôn ước. Giang Triều cười lạnh cắt ngang lời tôi. Không biết còn tưởng tôi hèn hạ đến thế. Chạy đi làm tiểu tam nữa chứ. Hắn ném lại câu này rồi đập cửa bỏ đi. Phòng lại lần nữa trở nên tĩnh lặng. Trì Sinh nhíu mày. Hắn luôn đối xử với em như vậy sao? Trì Sinh anh đã quay về rồi. Em không cần chịu đựng tính xấu của hắn nữa. Rầm, Trì Sinh còn chưa dứt. Cửa phòng bị đá mạnh một cái. Nhân viên phục vụ lấm lét xuất hiện ở cửa. Ông chủ bảo tụi em dọn dẹp phòng. Mời các vị nhanh chóng chuyển phòng giúp tụi em ạ. Không cần đoán cũng biết là Giang Triều gây ra. Tôi lập tức đuổi theo để giải thích. Nhưng vẫn chậm một bước. Trên con đường lớn ngoài phố, chỉ còn tiếng xe sang gầm rú lao đi. Trì Sinh thấy vậy đề nghị để tôi đưa em về. Tôi chống chán. Giọng đầy khó chịu không thể kiềm chế. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Anh lấy tư cách gì để khiêu khích anh ấy? Trì Sinh em đang lo cho anh sao? Trì Sinh khiến tôi hoàn toàn tức giận. Anh ta lại không để tâm mà bật cười rồi nói đi thôi. Xe đã đến về rồi nói tiếp. Cả đoạn đường im lặng.
cho đến khi tôi phát hiện dưới khu chung cư cũ đậu một chiếc xe sang không nên xuất hiện ở đó. Tôi lập tức lao lên cầu thang. Từ xa đã thấy cửa nhà mở toang. Trời ạ, Giang Triều tựa vào khung cửa lười biếng nhìn tôi. Chậm quá, canh giải rượu anh uống hết rồi. Trì Sinh chậm rãi bước đến bên tôi dừng lại. Trên xe chạy chậm chút sẽ an toàn hơn. Sắc mặt Giang Triều lập tức đen kịt. Mẹ tôi cũng đúng lúc đó lần mò từ trong phòng đi ra. Trì Sinh về rồi à? Tôi vội tiến lên đỡ mẹ. Mắt mẹ kém thì đừng nấu canh nữa. Mẹ tôi rút tay lại nói gì vậy? Lại không phải nấu cho con uống. Nói xong quay sang Giang Triều nở nụ cười. Mẹ múc thêm cho con một bát. Diệp Nghi uống canh giải rượu này đảm bảo ngủ ngon cả đêm. Sáng mai dậy đầu sẽ không đau chút nào. Câu này vừa dứt, hành lang rơi vào yên tĩnh kỳ lạ. Ông không nhận ra điều gì bất thường. Tiếp tục rót đúng rồi. Còn chưa hỏi ai đến. Là đồng nghiệp của Trì Sinh sao? Mắt tôi không tốt. Trời tối là chẳng thấy gì cả. Thông cảm nhé. Trì Sinh không nhịn được khẽ cười. Sải chân dài bước vài bước đến bên mẹ tôi. Diệp Nghi tôi ở đây mà. Anh ta nói rồi nhìn về phía Giang Triều. Người đứng bên cạnh cô. Chắc là đồng nghiệp của Trì Sinh. Khớp ngón tay đang nắm khung cửa của Giang Triều trắng bệch. Nhìn như thể cả người sắp sụp đổ. Tôi vội chen vào. Kéo mẹ ra từ giữa hai người. Không phải đồng nghiệp. Đây là bạn trai con Giang Triều. Mẹ tôi sững người mất một lúc mới phản ứng. Tiểu Giang đúng không? Trễ thế này rồi cảm ơn cháu đã đưa Trì Sinh về. Mẹ đột nhiên trở nên khách sáo. Trời cũng không còn sớm. Khuya thế này không tiện tiếp đãi. Hai cháu về trước đi nhé. Giang Triều cứng ngắc đứng tại chỗ. Thì ra sự tiếp đón nồng nhiệt trước đó hoàn toàn là vì bị nhầm thành Trì Sinh. Hắn vò đầu đè nén lửa giận. Cố gắng khiến giọng mình nghe tự nhiên. Gì vậy cháu xin phép về trước. Hắn nói xong quay sang tôi. Trì Sinh tiễn anh xuống lầu. Tôi định dẫn xuống. Thì mẹ tôi đột ngột chặn lại. Hình như mẹ quên tắt bếp. Trì Sinh đi xem giúp mẹ. Giang Triều lúc này mặt dưới ánh đèn càng trắng đến đáng sợ. Cổ họng trượt lên xuống. Nhìn tôi chằm chằm. Chờ đợi câu trả lời của tôi. Tôi nhắm mắt lại. Không dám nhìn hắn. Quay người vào nhà. Sau lưng Giang Triều không nhịn được nữa. Thấp giọng hắn khó chịu ra mặt. Diệp Nghi cô thật giỏi. Trên bếp đúng như dự đoán lửa đã tắt. Tôi vặn lửa lại. Hâm nóng lại nồi canh giải rượu. Điện thoại trong túi rung liên hồi. Em không tiễn anh không giận. Thật đấy không cần an ủi anh. Hôm nay anh đột ngột đến nhà quả thật không phải. Thanh mai trúc mã thì mẹ yên tâm hơn. Anh hiểu mà. Chẳng phải chỉ là canh giải rượu đắng ngắt khó uống. Để cái tên họ Trì kia uống đi. Thôi không nói nữa. Càng nói càng thấy mình nhỏ mọn. Chắc là không giận. Không biết Trì Sinh nói gì với mẹ tôi. Đến lúc bà đứng dậy chuẩn bị rời đi. Đã là 1 tiếng sau. Mẹ tôi gọi tôi ra tiễn. Cậu ấy ở dưới lầu. Tiễn gì chứ? Vẻ mặt Trì Sinh hơi cứng lại. Tôi ở dưới lầu thật. Không cần tiễn. Tôi nhận ra điều gì đó không ổn. Nên khi mẹ tôi mở miệng lần nữa không từ chối. Ra khỏi nhà Trì Sinh liền tranh thủ giải thích. Nhà dưới lầu lâu rồi không ở. Cần dọn dẹp. Nghe vậy tôi không hỏi thêm. Dù sao cũng không liên quan gì tôi. Xuống đến nơi. Tôi mới phát hiện Giang Triều vẫn chưa rời đi. Hắn thấy tôi và Trì Sinh sánh vai bước xuống. Sắc mặt lập tức lạnh tanh. Không nói một lời đi thẳng vào xe. Chiếc Bentley bạc. Lao đi trong gió đêm cuồn cuộn bụi. Điện thoại rung 2 cái. Diệp Nghi trước khi anh thấy bài cảm nhận 9.000 chữ. Anh sẽ không nói một lời nào với em. Lần này nếu anh cúi đầu nữa anh là chó. Từ hôm đó, Giang Triều không nhắn thêm dòng nào. Cũng không xuất hiện trước mặt tôi nữa. Trì Sinh thì như không hiểu tiếng người. Dù đuổi thế nào cũng không đi. Để hạn chế tiếp xúc với anh ta, tôi nhờ hộ lý chăm mẹ kỹ hơn. Chưa viết xong bài cảm nhận 9.000 chữ. Phương án phỏng vấn chuyên đề âm nhạc mới đã ra lò. Ngoài những cái tên đã có trong kế hoạch, lại thêm một người không nên xuất hiện. Tôi cau mày mở WeChat của Giang Triều. Muốn nhắn hỏi chuyện phỏng vấn. Là ý của anh? Hay do cấp trên tự sắp xếp? Trong đầu hiện lên cảnh chia tay không vui hôm đó. Tôi viết rồi xóa chẳng biết mở đầu thế nào. Cuối cùng chỉ gõ 3 chữ đang bận à. Phía bên kia không ngoài dự đoán không trả lời. Lúc này xung quanh bắt đầu rộ lên bàn tán. Giang Triều trước giờ không nhận phỏng vấn. Lần đầu lên sóng lại giao cho Diệp Nghi là sao? Không dám, tôi sợ. Sợ người ta không biết đi cửa sau à. Đừng nói nữa. Cậu ấy tuần trước phỏng vấn tổng giám đốc chỉ còn được hot nhẹ trên mạng. Còn có cả fan couple nữa đó. Nếu không phải vì chuyến bay của chị Diệp Nghi bị hoãn, đâu đến lượt cậu ta. Ai biết là sói mắt trắng không biết ơn đâu.
Ở đâu có người là ở đó có bè phái. Loại hùa theo này. Tôi vốn chẳng buồn để ý. Định nhắn thêm một tin để giải thích. Bỗng bên tai vang lên giọng quen thuộc. Cô nấu ăn chắc giỏi lắm nhỉ? Không biết từ lúc nào, Giang Triều đã đứng trước mặt chị Diệp Nghi. Khi cô ấy đỏ mặt chuẩn bị gật đầu, hắn chậm rãi nói nốt nửa câu. Cô chút trách nhiệm cũng tự nhiên thật. Còn biết thêm mắm dặm muối. Làm MC thì tiếc quá. Chuyển sang làm đầu bếp đi. Chị Diệp Nghi bị châm chọc đến đỏ mặt. Chỉ muốn tìm cái hố chui xuống. Giang Triều lạnh lùng quét ánh mắt qua đám đông. Mong mọi người làm rõ. Không đến kịp là chuyện cá nhân. Diệp Nghi là người ra tay giúp lúc nguy cấp. Cậu ấy mới là ân nhân. Đám đông tản đi. Tôi luống cuống. Giải thích với Giang Triều đang tức giận. Anh dạy em nhớ mà em chỉ nghĩ mọi người đều là đồng nghiệp. Ngẩng đầu không gặp cúi đầu gặp. Giang Triều dùng 2 ngón tay kẹp má tôi. Môi bị ép chu lên. Trông cũng xinh hi hi. Sao mở miệng lại không biết nói cho đàng hoàng. Dưới ánh mắt rực lửa. Tất cả những lời giải thích nghẹn nơi cổ họng. Tất cả những lời đó tôi đều nuốt xuống. Là em sai rồi. Đừng giận nữa. Tôi hạ giọng hỏi sao anh lại đến đây. Ngọn lửa kìm nén trong lòng Giang Triều. Bị giọng nói mềm mại này dập tắt trong khoảnh khắc. Vì có người nhớ anh mà không nói, lại hỏi anh có bận không. Đầu ngón tay anh lướt đến cằm tôi. Bất ngờ dùng lực nâng lên. Kéo cả người tôi về phía trước. Một nụ hôn sâu thẳm lập tức rơi xuống. Khi môi rời nhau, bên tai vang lên 3 tiếng gâu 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 rất quý tộc. Tôi run lên một cái. Hơi ấm dâng đầy nơi hốc mắt. Lần này nếu em cúi đầu nữa, em là chó. Diệp Nghi, anh cúi đầu rồi. Tuy Giang Triều hay nóng giận, nhưng đặc biệt giỏi tự dỗ dành bản thân. So với chuyện làm hòa, điều khiến người ta thở phào hơn chính là không cần viết bài cảm nhận 9.000 chữ nữa. Phỏng vấn chuyên đề kết thúc rất nhanh được đăng tải. Dưới màn tuyên bố chủ quyền của Giang Triều, fan couple giữa tôi và Trì Sinh hoàn toàn sụp đổ. Giang Triều đắc ý. Các chuỗi siêu thị dưới trướng hắn liên tục giảm giá khuyến mãi. Thuê hẳn đội nhảy múa biểu diễn. Cho đến khi tôi nhận được một cuộc gọi nội bộ. Trì Sinh không thấy đâu nữa. Tôi cúp máy vội vàng chạy về nhà. Trì Sinh phát hiện nhà trống. Hỏi hộ lý mới biết. Mẹ tôi nói tôi sẽ về nên cho nghỉ. Nhưng bà một mình mắt lại kém, có thể đi đâu được. Tôi và Trì Sinh nhìn nhau. Đồng thanh nói. Trường Nhất Trung. Nếu nói về ký ức tăm tối nhất thời học sinh, nhất định là chuyện trưởng phòng giáo dục lại là mẹ ruột. Từ nhỏ tôi chưa từng gặp cha. Tôi sống nương tựa với mẹ Diệp. Bà là người rất cầu toàn. Thời trung học, yêu cầu duy nhất với tôi là phải đứng đầu lớp. Nếu không đạt hạng nhất, chờ đợi tôi sẽ là trận mắng như vũ bão. Từ khi bị Trì Sinh bắt gặp, mỗi lần tôi bị mắng đều có bóng dáng anh ta. Lúc thì cầm bài kiểm tra tới hỏi bài, lúc thì kiếm cớ kéo tôi ra ngoài. Lâu dần, mẹ tôi cũng nhận ra mục đích của anh ta. Nhưng vì anh mặt dày bám lì trong văn phòng, bà Diệp đành bất lực. Chỉ còn cách tha cho tôi. Giữa mẹ con tôi, khoảng cách lớn nhất là vào ngày tôi nộp đơn vào trường nghệ thuật với điểm thi đại học 687. Đó là lần đầu tiên tôi không nghe thấy mẹ mắng mỏ. Trong ánh mắt đầy mệt mỏi và thất vọng của bà, tôi bị đuổi khỏi nhà. Sau này cứ coi như tôi chưa từng có đứa con gái như cô. Khi Trì Sinh tìm thấy tôi đang ngồi xổm trước bảng thông báo của trường. Nơi đó dán thành tích thi đại học của học sinh. Tôi có phải quá cố chấp rồi không? Tôi nghiêng đầu nhìn Trì Sinh, trong mắt đầy bối rối. Tôi thực sự sai rồi sao? Tôi lại làm anh ấy tức giận sao? Quay lại trường lần nữa, đi ngang bảng thông báo, tôi không nhịn được hỏi lại Trì Sinh câu đó. Anh ta im lặng 2 giây, rồi đưa ra câu trả lời giống năm đó. Trì Sinh, em là em trước khi là con gái Diệp Nghi. Năm ấy chính là Trì Sinh đã cưu mang tôi. Là Trì Sinh từng chút một cắt nhỏ giấc mơ của tôi, kể lại cho mẹ tôi nghe. Cũng là anh ta, khi mẹ tôi dao động, đã giới thiệu đài phát thanh tôi thực tập. Anh dần dần hàn gắn khoảng cách giữa mẹ con tôi. Nên khi anh ta gánh món nợ khổng lồ, tôi không thể từ chối anh. Nhưng giờ mọi chuyện đã qua rồi. Bước chân tôi dừng lại. Tôi kiên định quay sang nhìn Trì Sinh. Cảm ơn anh vì đã chăm sóc em những năm qua. Cũng cảm ơn anh đã cùng em đi tìm mẹ. Nhưng Trì Sinh, thứ anh dành cho em bây giờ chỉ là áy náy. Anh chỉ đang muốn bù đắp lỗi lầm 3 năm trước. Trì Sinh vội vàng cắt ngang. Anh biết câu sau sẽ là gì. Trong lòng như có trăm ngàn con rắn độc đang cuộn trào. Anh mấp máy môi, nói với vài phần tự giễu. Trì Sinh, căn nhà dưới lầu nhà em, anh không bán nữa. 5 triệu đó của Giang Triều, anh không nhận. Mẹ đã tìm được. Ngay phía bên kia bảng thông báo. Nơi đó dán danh sách giáo viên danh dự.
Mắt bà không rõ, chỉ dựa vào ký ức, tìm đến vị trí dán ảnh mình. Chưa quay đầu đã nhận ra là chúng tôi. Quả thật nhớ những ngày còn dạy học. Giọng bà bỗng lạnh hẳn, gọi cả họ tên tôi. Cô biết Giang Triều có gia thế như thế nào không? Cô biết giữa nó và chúng ta cách nhau bao xa không? Tôi biết, thế còn mẹ biết anh ấy có vị hôn thê không? Tôi khựng lại. Thành thật trả lời không biết mẹ. Chuyện đó không quan trọng. Không quan trọng thì cái gì quan trọng? Chẳng lẽ con cũng muốn giống mẹ? Chịu đủ lời bàn ra tán vào. Tự mình nuôi con khôn lớn sao? Câu nói ấy gần như xé toạc ra từ miệng mẹ tôi. Đây là lần đầu tiên tôi thấy bà mất kiểm soát như vậy. Cũng là lần đầu bà nhắc đến thân thế của tôi. Bà dịu giọng. Chí Sinh là đứa mẹ nhìn nó lớn lên. Cùng con đúng là thanh mai trúc mã. Có tài, có sắc. Gia đình êm ấm. Sự nghiệp thành công. Nó lại hiếu thảo. Lần này về nước biết mắt mẹ kém. Nó đã tìm hỏi giúp mẹ rất nhiều chuyên gia. Có bác sĩ nước ngoài nói, mắt mẹ phẫu thuật có 50% khả năng phục hồi. Chí Sinh chẳng phải con từng nói, đài của con có chỉ tiêu bồi dưỡng sao? Con đi với mẹ một chuyến được không? Ngày hôm sau khi biết Giang Triều có vị hôn thê, anh ấy tìm đến tôi. Đường Tình Vận, cái tên hoàn toàn khác với anh. Tóc xoăn sóng lớn màu tím đậm, bộ vest nữ gọn gàng. Một người phụ nữ đẹp sắc sảo như mang theo khí chất tấn công. Cô ta nhướng mày nhìn tôi. Đúng là một mỹ nhân khiến người ta thương xót. Tôi nhìn còn động lòng. Mí mắt tôi giật mạnh. Cô đừng tìm tôi là để thử. Cô ta hất tóc dài, nói rất đơn giản. Tôi để ý đến người đàn ông của cô rồi. Ra giá đi, quả thật là tình tiết kinh điển. Chưa kịp để tôi từ chối, Đường Tình Vận đã mở miệng tiếp tục truy hỏi, hai người ngủ với nhau chưa? Anh ta biểu hiện thế nào? Tôi có thể tăng giá theo thời gian. Tôi nhạy bén nhận ra có gì đó không đúng. Nếu giữa họ là hôn nhân, thì đáng lẽ phải hỏi tôi cần bao nhiêu để rời đi, chứ không phải cần bao nhiêu để mua người đàn ông đó. Thậm chí còn nhắc đến chuyện tăng giá. Rõ ràng, người đàn ông cô ta nói đến địa vị xã hội và tài lực đều thấp hơn cô ta. Tôi dò xét mở lời. Cô ta lườm tôi một cái đầy khó hiểu. Là Chí Sinh chứ ai? Tôi thở phào nhẹ nhõm. Bao nhiêu tiền vì mải mê thể hiện tình cảm. Giang Triều đã bị hội bạn trong vòng bạn bè chặn hết. Nhưng không sao. Hắn lập một nhóm mới, gửi vào đó hơn 100 tấm ảnh tạo dáng kỹ càng chọn lọc. Xem hôm nay tôi có gì khác không? Thôi, mấy người độc thân cũng đoán không ra đâu. Cà vạt hôm nay là vợ tôi mua. Tự tay gửi đến đó. Đẹp chứ? Quả nhiên con mắt của mấy ông đàn ông không bằng cô ấy. Trong nhóm chỉ có mấy dấu 3 chấm kéo dài lướt qua. Giang Triều cũng quen với mấy phản ứng như người máy của họ. Ngay khi chuẩn bị tiếp tục khoe, một cuộc gọi lạ gọi đến. Vốn dĩ không bao giờ nghe máy lạ. Không hiểu sao lần này lại nghe. Giọng không rõ lắm, nhưng hắn bắt được vài từ then chốt. Thanh mai trúc mã hiếu thuận. Có chuyên gia nước ngoài nói đài phát thanh có chỉ tiêu bồi dưỡng. Giọng nói đến đó thì dừng lại. Bên kia cúp máy. Hắn định gọi lại, thì tin nhắn mới khiến Giang Triều chết sững. Tôi thấy chị dâu và anh Thanh Mai ở Nhất Trung ôn lại ký ức ngọt ngào thời học sinh, kèm theo ảnh đang phân vân có nên gửi cho Giang Triều hay không. Cả nhóm chìm vào im lặng kỳ quái. 1 phút sau, người đó nhận ra gửi nhầm nhóm, vội vàng thu hồi. Nhưng rõ ràng đã muộn. Giang Triều bỗng thấy cà vạt trên cổ như siết chặt, khiến hắn khó thở. Tay run lên vài lần nhặt chìa khóa xe, đều không nhặt nổi. Khi hắn đến được Nhất Trung, chỉ còn thấy bóng lưng hai người. Chí Sinh che chắn cho Diệp Nghi bước lên xe mình. Giang Triều tức đến phát điên, nắm tay đập mạnh vào cửa kính xe. Mảnh vỡ cắt đầy tay máu. Hắn lại như không cảm thấy đau. Quay đầu trở về, tìm thấy căn cước công dân của Diệp Nghi, siết chặt trong lòng bàn tay. Hắn gằn từng chữ trong lòng. Tuyệt đối không thể để họ có cơ hội bỏ trốn. Không thể tiếp tục nuông chiều người phụ nữ vẫn vương vấn với Thanh Mai này nữa. Phải giữ chặt cô. Phải lạnh nhạt, phải dạy cho cô một bài học. Một ngày dài dằng dặc trôi qua. Ngày hôm sau, Giang Triều cố ý chờ dưới đài truyền hình, để người phụ nữ tàn độc kia ngay lập tức tìm hắn nhận lỗi. Không ngờ lại đụng phải Đường Tình Vận. Nhìn thấy dạ, Diệp Nghi nhận tờ chi phiếu từ tay cô ta. Giang Triều hoàn toàn không kìm được nữa, lao tới quát: em thiếu tiền đến thế sao? Chỉ cần có tiền là có thể mua được hết tình cảm của em sao? Diệp Nghi, em đừng tưởng cầm tiền ra nước ngoài là anh không tìm được em. Anh có máy bay riêng, em đi đâu anh cũng theo được. Lồng ngực Giang Triều phập phồng dữ dội. Càng nghĩ càng tức. Ánh mắt hắn quét qua số tiền trên chi phiếu. Trời đất vốn đã sập, giờ hóa thành đống đổ nát.
5 triệu hàm sau Giang Triều suýt nữa cắn gãy. Diệp Nghi, người đàn ông trước mặt giống như một chú chó nhỏ xù lông. Tôi vội vàng vuốt ngược lông. Cái này không liên quan đến anh. Giang Triều chỉ cảm thấy trước mắt tối sầm. Vừa nhìn thấy tiền em đã nói không liên quan đến anh rồi. Đối diện đôi mắt đỏ hoe kia. Tôi biết hắn hiểu sai ý tôi. Đành liều cả sự nghiệp. Tăng tốc độ nói để giải thích. Số tiền này là để cắt đứt giữa em và Trì Sinh. Anh còn nhớ 3 năm trước Trì Sinh phá sản chứ? Anh ấy không nhận 5 triệu đó. Lúc ấy em vẫn thắc mắc. Không nhận tiền thì giải quyết kiểu gì? Giờ em biết rồi là Đường Tình Vận giúp. Cô ta theo đuổi Trì Sinh suốt 3 năm. Biết anh ấy có thanh mai nên tìm đến em. 2 ngày nay tim Giang Triều như treo ngược. Cuối cùng cũng được thả lỏng. Chưa kịp giãn chân mày. Đã nghe một câu chất vấn lạnh lẽo. Giờ tới lượt em nói đi. Chuyện vị hôn thê là sao? Chân còn nhanh hơn não tôi quỳ xuống ngay. Đó chỉ là hai bên trưởng bối uống rượu đùa thôi. Hoàn toàn không có thật. Là đứa nào thiếu đức tung tin bậy. Làm oan uổng sự trong sạch của anh. Ai nói vậy nhỉ? Hình như là Trì Sinh nói với mẹ em. Vậy anh ấy biết từ đâu? Bên cạnh, Đường Tình Vận đang ăn dưa thì choáng váng. Khẽ giơ tay không ngoài dự đoán thì là em nói. Cô ta biện giải. Em nói vậy. Chỉ để thử xem trong lòng Trì Sinh có em không. Em chỉ muốn khiến anh ấy cuống mới bịa ra vị hôn phu ở Hồ Châu. Chỉ là không ngờ mọi chuyện lại thành ra thế này. Còn về 5 triệu năm xưa trả lại. Bị cấp dưới âm thầm giữ lại. Nên Giang Triều hoàn toàn không hay biết. Hiểu lầm hoàn toàn được hóa giải. Giang Triều bảo mẹ vợ để anh tự lo. Mẹ tôi không nỡ đuổi thẳng. Đành mắt tròn mắt dẹt nhìn anh ta vào nhà. Phát huy tuyệt chiêu mặt dày đến cùng cực. Dưới sự sắp xếp của anh, một nhóm chuyên gia nhãn khoa được thành lập riêng. Kiểm tra mắt cho mẹ tôi. Phác đồ điều trị được sửa đi sửa lại hơn chục lần. Cuối cùng tỷ lệ thành công được nâng từ 50% lên 80%. Ngay trước hôm phẫu thuật, mẹ tôi cuối cùng cũng chịu công nhận Giang Triều là con rể. Khi còn trẻ bà từng bị một công tử nhà giàu theo đuổi. Cho đến khi vợ cả tìm đến trường làm loạn, bà mới biết mình là tiểu tam. Bà cười gượng xin lỗi Giang Triều. Một lần bị rắn cắn, 10 năm sợ dây thừng. Bà sợ con gái đi vào vết xe đổ của mình, nên mới cố gắng tác hợp tôi với Trì Sinh. Ca phẫu thuật của bà Diệp rất thuận lợi. Điều bất ngờ là Đường Tình Vận lại đính hôn với Trì Sinh. Thiệp mời do Trì Sinh đích thân đưa tới. Anh ta vừa xuất hiện trước cửa biệt thự. Giang Triều như gặp đại địch. 10 phút thay 10 bộ đồ. Vẫn không vừa ý. Cuối cùng khoác áo choàng tắm. Vết cào trên cổ lộ mờ mờ. Trước khi mở cửa còn cố tình cắn rách môi. Khi Trì Sinh quét mắt qua liền đắc ý khoe. Là cô ấy cắn đó, ánh mắt Trì Sinh hơi tối lại. Đưa thiệp mời đến trước mặt tôi. Nếu em không muốn tới, anh sẽ tới. Tôi nắm lấy tay Giang Triều đang thể hiện tình cảm bên cạnh. Chúng tôi sẽ cùng đến dự. Tôi mỉm cười nhìn Trì Sinh. Chúc anh tân hôn vui vẻ. Chúc anh hạnh phúc. Trì Sinh nhìn theo bóng lưng hai người nắm tay nhau rời đi. Tim như bị bóp nghẹt. Cảm giác như toàn thân bị rút sạch sức lực. Không còn chống đỡ nổi. Anh ta ôm ngực cúi người xuống. Một giọt nước mắt lăn qua khóe môi. Vị đắng là mùi của hối hận. Hôn đính hôn. Giang Triều nắm chặt tay tôi. Hận không thể dùng keo 502 dán tôi lên người hắn. Chỉ cần Trì Sinh xuất hiện, hắn lập tức chắn trước mặt tôi. Không cho tôi và anh ta đối diện một giây. Anh đang làm gì vậy? Giang Triều cảnh giác nhìn quanh. Em đừng lo. Anh cứ cảm thấy Trì Sinh còn chiêu gì chưa tung. Tôi bất lực chống chán. Tiệc đính hôn thì còn chiêu gì chứ? Chẳng lẽ anh định cướp dâu rồi bỏ trốn với Đường Tình Vận sao ha ha? Giang Triều cuối cùng cũng bình tĩnh lại. Không ngờ tôi lại nói chúng. Nghi lễ chính thức bắt đầu. Cô dâu lại không thấy đâu. Đèn bỗng vụt tắt. Màn hình lớn phát đoạn video. Là Đường Tình Vận quay tại sân bay. Trì Sinh, em quyết định buông tay anh rồi. Cũng chúc mừng anh đã hoàn toàn được tự do. Nhà họ Đường không hề có phản ứng. Như thể đã đoán trước việc cô bỏ trốn. Tiếng bàn tán của khách mời vang lên. Nhưng đối tượng bị chỉ trích không phải Đường Tình Vận, mà là Trì Sinh. Sau ngày hôm đó, Trì Sinh biến mất một thời gian dài. Có người nói anh ta đi tìm Đường Tình Vận. Cũng có người nói Đường Tình Vận đã để ý người khác. Anh ta thất sủng và bị nhà họ Đường phong sát trong giới. Chuyện thật giả lẫn lộn. Nhưng đều không còn liên quan gì đến tôi. Vì Giang Triều đã cầu hôn tôi rồi, khoái quá các bạn à. Là vào ngày Giang Triều đi công tác về. Anh vừa bước vào đã bị bắn pháo giấy. Nhìn căn phòng đầy bạn bè. Giang Triều nhìn tôi đầy yêu thương. Sau đó, anh ấy mới lôi từ túi ra hộp. Em đoán xem tại sao anh lại đột ngột đi công tác nào. Và câu chuyện của tôi bị gán nợ cho thái tử ra.
Kết thúc một câu chuyện có hậu giữa chủ nợ và con nợ. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.